Ok là nhà mới xem mùi rồi bỏ gió là bên sàn đá còn là nhà gió vô lightning bolt rồi bỏ sú một thu chi bay from សម្រាប់ teleport ទៅកាន់កន្លែងផ្សេងហើយមើល effect ឡើងយើងនឹងធ្វើ edit effect ឡើងហ្នឹងតែយើងធ្វើបានប៉ុន្មាន%ឥឡូវយើងទៅមើលបងប្អូននេះកន្លែងនេះ Don't die. Yeah, no. កន្លែងនេះយើងតទៅជួបនេះហ៎ទៅជួបដល់កហើយនេះមានខាងក្រោយមាន background ស្មៅនឹងដល់ឈើផ្សេងមកផ្សេងហើយនឹងខ្យល់ទៀតនេះខ្យល់ផ្លាត់ហ្នឹងយើងមើលជាមួយផ្លាត់ស្លឹកឈើវារៀងផ្លាត់ស្មើកន្លែងនេះវាដូចជារង្វង់ផ្ទះបាញ់ហើយនិយាយវាកន្លែងរង្វង់ផ្ទះបាញ់អូខេឥឡូវយើងធ្វើយើងចាប់បានហើយយើងទៅថតផ្ទាល់តែម្ដងក្រុមការងារនេះអានេះអ្នកឲ្យខ្យល់មកតួចេញមកតួនោះតែវាមានផ្ទៃ background មានដើមឈើនឹងស្មៅផងដែរ ជា footage នេះគឺជា footage ខ្ញុំបាន composition វាទៅជា composition មួយផ្សេងនៅក្នុងហ្នឹងគឺខ្ញុំមកកាត់អ្នកបកខ្យល់ចេញឥឡូវយើងមើលនេះគឺជា background ទៅទេដែលខ្ញុំថតនេះគឺជាវីដេអូដែលខ្ញុំកាត់អ្នកបកខ្យល់ចេញដើម្បីកុំឲ្យជាប់ក្នុង frame អញ្ចឹងណាអូខេយើងកាត់តែប៉ុណ្ណឹងមកឃើញទេតែប៉ុណ្ណឹងបកខ្យល់នៅមកនេះឥឡូវនេះអញ្ចឹងយើងចំនួនទៅដោយ background មួយដែលស៊ីគ្នាដើម្បីឲ្យមើលទៅវាលាយឡំចូលគ្នាបណ្ដោយនឹងបើសិនជាយើងថតខុសតែបន្តិចគឺពេលវេលាគឺវាប្រែប្រួលដូច្នេះពណ៌នៃអាកាសធាតុក៏វាខុសគ្នាបើសិនអញ្ចឹងយើងត្រូវប្រើeffect control គឺ lumetri color យើងអាចសេរីឲ្យពណ៌វាស៊ីគ្នាបានឥឡូវសម្រាប់នេះខ្ញុំបិទ lumetri color ពណ៌វានឹងផ្សេងគ្នាមើលទៅអត់ចូលគ្នាទេតែវាបើយើង edit ហើយគឺយើងមើលទៅដូចចូលគ្នាអូខេបន្ទាប់ពី edit background ហើយយើងទៅមើល effect នេះគឺជា background ដែលខ្ញុំបើកមើលមិញបើសិនយើងដោះ background ចេញយើងនឹងឃើញ effect នេះគឺជា effect សុទ្ធសាធដែលខ្ញុំឥឡូវយើងមកមើលរន្ទះនេះរន្ទះនៅក្នុង composition នេះគឺខ្ញុំបានធ្វើវាឲ្យទៅជា CC cylinder ខ្ញុំប្រើ effect CC cylinder មានន័យថាយើងត្រូវប្រើ effect ឲ្យវាចេញជារង្វង់បាល់អញ្ចឹងចេញជារង្វង់បាល់សិនហើយមើលទៅវារាងមូលស្មើទេយើងត្រូវដាក់ផ្សែងយើងត្រូវដាក់រង្វង់បាតក្រោមនេះបាតខាងក្រោមនេះឲ្យវាមើលទៅហាក់ដូចជាប់ជាមួយស្មៅនេះគឺជារង្វង់ខាងក្រោយយើងមើលឃើញស្រមោលយើងឃើញស្រមោលមនុស្សតែនេះទេឥឡូវនេះគឺខ្ញុំម៉ាស់ខ្លួនមនុស្សចេញដើម្បីឲ្យផ្ទៃបាល់ផ្ទៃខាងក្រោយផ្ទៃបាល់ផ្ទះខាងក្រោយហ្នឹងគឺវាហាក់ដូចជានៅខាងក្រោយមនុស្សអូខេនេះគឺជា composition រន្ទះ composition រន្ទះឥឡូវតែខ្ញុំធ្វើរន្ទះដល់របៀបណាយើងចូលទៅ composition ហ្នឹងរន្ទះនេះគឺខ្ញុំដាក់ effect CC cylinder យើងចុចលើ effect control ឥឡូវបើសិនជាបាត់ effect ចេញគឺរន្ទះហ្នឹងគឺវារាងចាស់តែបើសិនជាបាត់ effect CC square សំទោសគឺ CC square គឺ
cứ vì miền ở từng tí xong là thưa object muối mình ta chỉ mua được bảo đây chỉ panty một lỗi nó cứ cái đại effect nó cho lại thì bật tới trên chia được một mùi ok hay bây giờ mình chạy từ lửa lining cho từ lửa layer này giờ được mang tới layer đảo ní cứ đặc biệt mình cảm cạt còn tè muối mùi nhé tại sao cứ giữ một cái đói pra như solid color chỉ một cái solid color muối bỏ so bạn của các bạn hãy dừng đấy dừng ra effect advanced lining effect advanced lining bây giờ này effect này đây bật cái mấy thằng nè này rồi tiếp pram này ok tiếp pram này advanced lining chứ effect cho đấy vì đang change rồi tè hãy dừng ra origin này thá vì change bị cái này nè direction vector lại nè direction lại này được chưa này rồi test cứ bên một một thằng lại này giờ đây là test hãy dương giờ đây conductive state tầm bây giờ về rồi switch file bên những chẳng hay như đặt khi frame từ ở về rồi hot nó chọc chỉ vật viên đây ok anh xong rồi rồi bỏ đàm rồi nhưng cái gì đã biết mình cam một cái đồng tiền chừng ách đô của chừng ách đô gọi là mây trường tết mây vía hay đâu po color trường tết là bàn và tốt việc trong một cái trường tết cái gì bằng cặp sàn ní cứ trên do bị dùng YouTube của bạn đó giờ mình phụ trách trong YouTube tràn hiện đại là smoke green screen đó vì nên mình sàn tràn và phải đợi để bây giờ dùng việc trừ bàn cái này ní bật sẵn ní cái chuyện thế đấy còn tại mà nhóm copy bí ở về đình mới tới đình crash hay nó mới tới hạt đôi chia phép bật mình tèn chẳng vì ta tự nhiên phần lưu trang kháng nắng mới tới đình crash chia này ở trên này bật nó về đôi chia một tròn trên thưa tam phép dọn đáy phép dọn đặt đình crash hay đi làm một sai mà lại không nắng gì ai hay cái lại một tiết cứ add my field line cái nhất xong là đi lấy ra bên nào nhỉ đây là phiên lại nó cứ bên nào đều tú cứ chưa mình trên bật lư ngồi kháng thấy giờ bật khi phản được sẽ bật lư từ mình ní brightness sẽ đặt khi frame bật máu thấy giờ đây khi frame về bật lư kháng vào bên này cứ xài từ trên chọn bàn đấy này ok cực bấn bây giờ bật vào mình ok nên cái chia cà để lọt từ này cả phơ effect tầm bông bọc nhóm từ lờ clip đó vàนี่là bọc Zeus cả teleport và cả tiếp xe và ta tôi thấy cái gì mực sàn hơi chẳng hay cái lại nhập tôi tắt bật vào nút mình nên như thế này cứ dừng bật nét cho là cái dương à mà giờ anh nó đã tránh hay tao nói bằng dương thòm cho background thực tế nên ta thòm cho tay smart nằm tay đậm chơi thực tế ok rồi rồi này ok là dương một mờ tỏ khía tớ smartphone vì nó tao chỉ cho nào mà vì tí em thư trong ngọt rồi đọc buôn vì tí thư lòng trong ngày ok ở content dương xin cảm ơn dương chụp video cái bye bye